Hắc Vương 5H. Phân bổ lực của nó là 28Y. Bên em tặng kèm là một ngọn phụ. Dòng cân này là tải tĩnh từ 2 cân đến 2 cân rưỡi cho anh em. Cần là cần Hắc Vương. Màu sắc của nó là đen sọc. Chất liệu của nó là carbon xoắn. Kích thước ngọn là 1,4 lít. Thu gọn của cần là 1m1 đến 1m12. Độ dài bên em đang có là 3m6, 3m9, 4m5, 5m4 và 6m3. Độ cứng của nó là 5H nha anh em nhé. Đấy. Cần thiết kế của nó là 3D. Em xin cảm ơn nhé anh em nhé. Anh em nào mua hàng thì anh em bấm vào giỏ hàng giúp bên em nhé. Em xin cảm ơn.